Là cái nồi tàu hũ kho thơm của mình nè các bạn. Một cái màu vàng tự nhiên rất là đẹp. Để mình ăn coi nó như thế nào ha. Rồi, tàu hũ thì nó dai ha. Nó ngọt, thơm cái ngọt của cái mùi khóm á các bạn ha. Mà thơm nữa. Nó hòa quyện với tất cả các gia vị ha. Ăn với cơm với gạo rồi mình chấm rất là bắt này các bạn. Giờ các bạn muốn biết mình làm như thế nào á thì mời tất cả các bạn sẽ vào bếp làm cùng mình nha. Mời các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn cái món là chả chai mình kho với thơm nha các bạn. Đây thì mình sẽ có một cây chả chai nè, mình đã mua ở chợ nè các bạn. Với lại một miếng tàu hũ kỳ tươi ha, 1/4 của trái thơm nha các bạn. Gia vị thì gia vị đi kèm thì có ha, nước tương nè, nước mắm chai, bột ngọt, đường, một trái ớt, hành ngò nha các bạn. Rồi giờ mời tất cả các bạn sẽ làm cùng mình nha. Rồi bây giờ trước tiên thì mình sẽ cắt cái cây chả này ra nha các bạn. Chả này thì các bạn mua ở chợ thì người ta bán rất là nhiều ha. Chả này người ta làm bằng từ cái tàu hũ kỳ tươi đó các bạn ha. Các bạn có thể để nguyên như thế này ha, mình chiên, hoặc là các bạn có thể để nguyên để chiên ha, hoặc là mình cắt nó ra ấy, mình không chiên cũng được nha các bạn. Mình sẽ cắt đôi nó ra. Mình sắc thì tùy theo ý của mình muốn sắc như thế nào cũng được. Các bạn cũng có thể chẻ ra làm tư cho nó nhỏ ha. Cái này mình kho thì mình sẽ không chiên, còn có nhiều người thì người ta sẽ không thích để trắng như vậy á, thì người ta sẽ chiên nha các bạn. Đây là tàu hũ kỳ tươi của mình ha. Mình cũng sẽ xắt nhỏ nó ra luôn. Rồi bây giờ còn cái phần thơm này nè, mình cũng sẽ xắt nó ra luôn nha các bạn. Các bạn xắt dày mỏng thì cũng tùy theo ý thích của mỗi người ha. Mình thì mình thích xắt nó hơi mỏng hơn, mình kho nó sẽ mau thấm hơn ha. Rồi bây giờ mình đã xắt xong rồi nè các bạn. Giờ mình sẽ đem đi nó kho ha. Bây giờ mình sẽ bắt chảo lên là mình kho nha các bạn nha. Để cho chảo mình nóng mình sẽ cho dầu vô ha. Bạn sẽ cho vô đây một ít dầu nha. Cái phần hành lá của mình hồi nãy á, giờ dầu của mình đã nóng rồi ha. Còn cái phần hành lá thì mình lấy cái gốc để mình sửa cho nó thơm nha các bạn.
Rồi ha, thì mình sẽ cho chả vô đây trước. Rồi bây giờ mình sẽ cho gia vị vô các bạn. Rồi bây giờ mình đã xào lại cái phần này nó hơi săn lại ha. Bây giờ mình sẽ cho gia vị vô đây. Rồi bây giờ mình sẽ cho hết cái phần cái chén nước mắm này vô nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ cho cái phần thơm vô đây luôn nha. Tàu hũ ki tươi của mình đó, nó mặn đó, cho nên nó rất là mau thấm vào đây. Các bạn để vô sớm á, thì nó sẽ dễ bị thấm, nó mặn ha. Mình mới có cho nước mắm dai phải không? Bây giờ mình sẽ cho vào đây 1 muỗng đường nha các bạn. Và đây là nửa muỗng cà phê bột ngọt, mình sẽ cho vô đây hết luôn. Và đây là 1 muỗng nước mắm, nước tương nha các bạn. Mình sẽ cho vào đây cho nó tạo cho cái màu nó rất cho đẹp ha. Chứ mình sẽ không dùng nước màu ha. Rồi mình để đây khoảng từ 5 tới 7 phút nha các bạn, cho nó thấm cái gia vị vô đây ha. Lại cho cái thơm mình nó chín đó. Thì mình sẽ thả tàu hũ ki tươi vô. Rồi bây giờ đã được từ 5 phút mà mình sẽ cho cái phần tàu hũ ki tươi vô nha các bạn. Phần này mình sẽ cho vô đây. Cái phần gia vị hồi nãy mình chỉ nêm cho nó kho đặng cho nó thấm vô trong cái miếng tàu hũ với lại cái chả đòn với lại khóm của mình thôi nha các bạn. Còn lát nữa mình sẽ nêm lại ha. Cái phần hồi nãy á, mình đã để thêm vô đây một ít nước lọc nha các bạn, cho nên mình quên ghi lại cho các bạn xem. Các bạn sẽ cho vô đây một ít nước lọc nữa ha. Nên các bạn thấy mình không có để nước màu mà có cái màu nước của nó nâu nâu tự nhiên rất là đẹp nha các bạn. Rồi các bạn để tàu hũ ki vô xong phải không? Mình kho khoảng 5 phút nữa nha các bạn. Giờ mình đã nêm lại nó thôi nó như thế nào nha. Rồi bây giờ mình sẽ nêm cái gia vị của nó như thế nào ha. Cái khẩu vị của mình gì thì nó đã vừa ăn, còn khẩu vị gia đình của các bạn như thế nào thì các bạn có thể gia giảm gia vị theo tùy ý của mỗi gia đình ha. Bây giờ mình sẽ tắt bếp nha các bạn. Giờ mình sẽ cho hành ngò với lại ớt của mình vô nữa là xong ha. Rồi bây giờ mình sẽ cho hành ngò vô đây.
Bây giờ cái món bây giờ nó đã xong rồi đó các bạn. Cái món chả chai mình kho thơm ha. Giờ nó đã hoàn thành. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn ha.